Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin Canada và Thế giới của kênh Culture Channel. Trong phần tin tức quốc tế sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Và sau đây là bản tin chi tiết, mời quý vị đón theo dõi. Hai cuộc thăm dò cho thấy Harris làm tốt hơn Biden trước Trump. Theo một cuộc thăm dò của Emerson College The Hill công bố vào hôm thứ Năm, ứng cử viên tổng thống của đảng Dân Chủ Kamala Harris đang thể hiện tốt hơn Tổng thống Joe Biden ở các bang chiến trường, có khả năng quyết định cuộc bầu cử vào ngày 5 tháng 11, thu hẹp khoảng cách với Donald Trump của đảng Cộng hòa. Cuộc thăm dò cho thấy cựu Tổng thống Trump dẫn đầu ở 4 bang quan trọng là Arizona 49%, Georgia 48%, Michigan 46% và Pennsylvania 48%. Trump và Harris đang bằng nhau ở mức 47% ở Wisconsin. Harris đã vượt qua thành tích của Biden trong một cuộc thăm dò của Emerson được thực hiện đầu tháng này ở mỗi bang trong số 5 bang. Harris bắt đầu chiến dịch tranh cử tuần này sau khi Tổng thống Joe Biden bỏ cuộc đua vào Chủ nhật và tán thành phó tổng thống của ông ấy. Cuộc thăm dò cử tri đã đăng ký mới nhất của Emerson được tiến hành từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 7 và có khoảng tin cậy cho mỗi bang là cộng hoặc trừ 3,4%. Một cuộc thăm dò toàn quốc do New York Times Siena College công bố vào hôm thứ Năm cũng cho thấy Harris làm tốt hơn Biden khi đối đầu với Trump. Trump dẫn trước Harris 2 điểm phần trăm, 48 đến 46%. Trong số cử tri đã đăng ký, trong khi Trump dẫn trước Biden 8 điểm phần trăm, 49% trong một cuộc thăm dò được tiến hành vào 3 tuần trước. Cuộc thăm dò của New York Times Siena College gồm 1.142 cử tri đã đăng ký trên toàn quốc và có sai số là 3,3 điểm phần trăm. Một cuộc thăm dò quốc gia của Reuters công bố vào hôm thứ Ba cho thấy Harris dẫn trước Trump từ 44% đến 42%, một sự khác biệt trong phạm vi sai số 3 điểm phần trăm. Trong khi các cuộc khảo sát trên toàn quốc đưa ra những tín hiệu quan trọng về sự ủng hộ của người Mỹ đối với các ứng cử viên chính trị, một số bang cạnh tranh thường làm nghiêng cán cân trong cử tri đoàn Hoa Kỳ. Cơ quan cuối cùng quyết định ai sẽ thắng trong cuộc bầu cử tổng thống. Áp lực thuế và lạm phát khi Trump tái đắc cử. Chuyên gia lo ngại hai rủi ro tới kinh tế Mỹ nếu Trump trở lại Nhà Trắng là thương chiến Mỹ-Trung gia tăng và lạm phát cao. Trong cuộc đua trở lại Tòa Bạch Ốc, cựu Tổng thống Donald Trump được một số doanh nghiệp ủng hộ vì hứa tiếp tục giảm thuế. Hồi 2017, thuế doanh nghiệp ở Mỹ là 35% khi ông đắc cử Tổng thống, và đến nay mức này hạ xuống 21%. Cựu Tổng thống hứa sẽ cắt giảm tiếp thuế khi quay lại nắm quyền, trái ngược với mong muốn tăng lên 28% của đảng Dân Chủ. Đó phần nào cũng là căn cứ cho giới đầu tư tài chính đánh cược vào Trump Trade, một thuật ngữ chỉ các lựa chọn đầu tư đón đầu chính sách khi Trump trở lại làm tổng thống. Trump Trade xoay quanh triển vọng tăng trưởng kinh tế nhanh hơn, có lợi cho các công ty trong nước. Brian Jacobson, kinh tế trưởng tại Annex Wealth Management nói, tuy nhiên viễn cảnh chiến thắng của cựu tổng thống và tác động tới kinh tế Mỹ cũng là rủi ro lớn nhất mà kinh tế toàn cầu phải đối diện trong nửa cuối năm nay và sang 2025. Theo Han Kun Hong, trưởng bộ phận chiến lược thị trường, khối nghiên cứu thị trường và kinh tế toàn cầu của UOB. Tương tự, một số chuyên gia khác cũng chỉ ra các rủi ro với kinh tế Mỹ và toàn cầu khi ông Trump quay trở lại Nhà Trắng, nhất là thuế quan và lạm phát, vốn có quan hệ nhân quả. Về thuế, Trump tự xưng là người đàn ông thuế quan Tariff Man và để lại dấu ấn trong nhiệm kỳ đầu tiên qua thương chiến với Trung Quốc. Ông tuyên bố sẽ tăng thuế với hàng Trung Quốc lên tới 60% nếu giành lại quyền lực. Stephen Weymouth, giáo sư kinh tế chính trị quốc tế tại Đại học Georgetown, không rõ cựu tổng thống sẵn sàng theo đuổi các biện pháp cực đoan như vậy đến đâu. Tôi tin rằng ông ấy có thể sẽ tăng thuế ở mức độ nào đó trong nhiệm kỳ thứ hai, ông nêu trên CNBC. Nhà kinh tế học Stephen Roach, vì việc Trump tăng thuế nếu tái cử giống như lựa chọn hạt nhân trong xung đột kinh tế quốc tế. Eswar Prasad, giáo sư kinh tế Đại học Cornell, cảnh báo điều này làm gia tăng sự chia rẽ về thương mại, tài chính giữa Mỹ và Trung Quốc.
Theo một số nhà bình luận, việc Trump chọn J.D. Vance làm người đồng tranh cử càng cho thấy đảng Cộng hòa nghiêm túc với các kế hoạch thuế quan. Thượng nghị sĩ đến từ Ohio là người ủng hộ mạnh mẽ áp thuế hàng Trung Quốc. Tuy nhiên, giáo sư Rain dự đoán ngay cả khi mục tiêu của Trump trong tăng thuế hàng Trung Quốc là buộc nước này đàm phán một thỏa thuận thương mại thuận lợi hơn, cũng có rất ít cơ hội đạt hiệu quả. Thực tế, thỏa thuận giai đoạn mà ông đạt được với Bắc Kinh năm 2019 có ít điều khoản thành hiện thực. Ngoài ra, Hong Kong House của UOB cảnh báo các đối tác thương mại Mỹ đều gặp rủi ro vì Trump đã đưa ra mức thuế thương mại phổ quát 10% với tất cả các hàng nhập khẩu vào nước này. Lạm phát duy trì ở mức cao cũng là mối lo ngại của Mỹ và nhiều nước khác. Giá dầu thô trở lại trên 85 đô la Mỹ mỗi thùng khi rủi ro địa chính trị ở Trung Đông tiếp diễn và chi phí vận chuyển tăng. Đồng và các kim loại công nghiệp khác cũng lên mức cao nhất kể từ 2021. Giá hàng hóa leo thang có nguy cơ làm trầm trọng thêm tình trạng lạm phát toàn cầu. Tại Mỹ và Australia, chi phí nhà ở cao hơn cũng góp phần gây ra lạm phát. Trong bối cảnh này, việc tăng thuế nhập khẩu cùng với giảm thuế doanh nghiệp và siết nhập cư là ba yếu tố tạo thành nguy cơ bùng phát lạm phát nếu Mỹ bước vào kỷ nguyên Trump 2.0, như cách ví Kevon của CNBC về nhiệm kỳ thứ hai của ông. Hong Kong House nói những thay đổi do Trump đề xuất về thuế thương mại và nhập cư có tính chất mở rộng, nghĩa là chúng có tiềm năng thúc đẩy kinh tế. Tuy nhiên, điều này cũng có nghĩa là chúng có thể gây ra hậu quả kéo dài tình trạng lạm phát. Theo chuyên gia này, ở khía cạnh chính sách thuế, các khoản cắt giảm thuế thu nhập cá nhân và doanh nghiệp được ban hành trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông Trump đến kỳ gia hạn vào năm 2025. Nếu tái đắc cử, ông có thể sẽ gia hạn các khoản cắt giảm thuế, đồng thời gây lạm phát vì nó ủng hộ việc chi tiêu tiền nhiều hơn và gia tăng nhu cầu của người tiêu dùng và doanh nghiệp. Với nhập cư, cựu tổng thống đưa ra nhiều biện pháp khác nhau để hạn chế, thậm chí đề xuất hồi hương những người nhập cư trái phép. Điều này siết lực lượng lao động và có thể dẫn đến lạm phát do thiếu nhân lực. Một phân tích gần đây của Viện Kinh tế Quốc tế Peterson cho thấy việc trục xuất 1,3 triệu công nhân do nhập cư bất hợp pháp sẽ khiến quy mô nền kinh tế Mỹ giảm 2,1%, tức là tạo ra một cuộc suy thoái. Cùng với đó, thuế quan Trump sẽ khiến một hộ gia đình Mỹ điển hình phải trả thêm 1.700 đô la Mỹ cho một năm. Nhóm chuyên gia Kimberly Clausing và Mary Laughley của Viện Kinh tế Quốc tế Peterson kết luận đề xuất của Trump dẫn đến những thay đổi chính sách thuế không công bằng nghiêm trọng, tức là chuyển gánh nợ thuế từ người giàu có sang các thành viên có thu nhập thấp trong xã hội, đồng thời tổn hại cho công nhân và ngành công nghiệp Mỹ. Việc này cũng dẫn tới nguy cơ trả đũa từ các đối tác thương mại. Kimberly Clausing là cựu quan chức Bộ Tài chính. Bà lưu ý đề xuất thuế của Trump đang phủ lên hơn 3.000 tỷ đô la Mỹ hàng nhập khẩu, tức là tăng 10 lần so với những gì ông đã làm trong nhiệm kỳ đầu tiên. Trong khi cựu tổng thống lập luận ở các mức thuế khổng lồ sẽ bảo vệ việc làm trong ngành sản xuất Mỹ, bà Clausing nói nó có thể khiến việc nhập khẩu nguyên liệu thô của nhà máy trở nên đắt đỏ. Điều này làm giá hàng hóa tăng. Đây sẽ là một thảm họa lớn. Reuters cho biết, một số nhà đầu tư lo ngại lạm phát thâm hụt tài chính gia tăng trong nhiệm kỳ thứ hai của Trump. Bởi thuế nhập khẩu tăng, chi tiêu hoang phí của chính phủ và doanh thu từ thuế nội địa thấp hơn. Tuy nhiên, trong chiến dịch tranh cử, cựu tổng thống cho hay các chính sách ủng hộ tăng trưởng của ông giúp giảm lãi suất lẫn thâm hụt. Giới chuyên gia cũng chưa rõ Trump 2.0 sẽ đạt được điều đó cụ thể bằng những cách nào. Hồi tháng 6, hãng tin AP gửi cho chiến dịch tranh cử của Trump 20 câu hỏi để làm rõ quan điểm kinh tế của ông. Chiến dịch từ chối trả lời và người phát ngôn Caroline Leavitt nhấn mạnh tốt nhất nên theo dõi các video clip phát biểu của cựu tổng thống. Stephen Moore, cố vấn không chính thức của Trump và chuyên gia kinh tế tại Heritage Foundation,
Ông đã từng là tổng thống nên cử tri có thể dựa trên thành tích trong nhiệm kỳ vừa qua để đánh giá khả năng điều hành kinh tế. OpenAI có thể sớm cạn tiền vì huấn luyện AI. OpenAI được cho là sẽ chi khoảng 7 tỷ đô la Mỹ để thử nghiệm AI năm nay, khiến công ty đối mặt nguy cơ hết tiền trong vòng 12 tháng. Theo phân tích của The Information, dựa trên tài liệu chính nội bộ liên quan đến OpenAI, công ty đứng sau ChatGPT đang trên đà chi khoảng 7 tỷ đô la Mỹ cho riêng việc đào tạo các mô hình AI và 1,5 tỷ đô la Mỹ cho nhân sự. Con số này vượt xa đối thủ, chẳng hạn như là Anthropic do Amazon hậu thuẫn, dự kiến chi 2,7 tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động tương tự trong năm. Chi phí hoạt động cao vọt có thể khiến OpenAI lỗ 5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2024, khiến công ty của Sam Altman có nguy cơ hết tiền trong vòng 12 tháng. Trước đó, theo dữ liệu từ công ty nghiên cứu Jackson, OpenAI đã hoàn thành 7 vòng gọi vốn và huy động được hơn 11 tỷ đô la Mỹ. Gần đây nhất là vào tháng 4, công ty gọi vốn thành công từ quỹ ARK Investment Management với số tiền không được tiết lộ. Từ đầu 2023, ChatGPT đã được ước tính là cần 700.000 đô la Mỹ mỗi ngày để vận hành do hoạt động trên hệ thống máy chủ đắt đỏ. Con số này được tính toán dựa trên GPT phiên bản 3 đã cũ, trong khi các mô hình mới cần nhiều tiền hơn và số lượt truy vấn của người dùng cũng cao hơn so với năm ngoái. OpenAI vừa giới thiệu GPT-40 Mini ngày 18 tháng 7, phiên bản nhánh của GPT 4.0, nhanh và mạnh nhất, ra mắt vào tháng 5. Nó được giới thiệu là mô hình nhỏ có khả năng và hiệu quả về chi phí nhất hiện nay. Cũng là một phần trong nỗ lực của công ty nhằm đi đầu về đa phương thức hay khả năng cung cấp nhiều loại phương tiện do AI tạo ra bên trong một công cụ như là văn bản, hình ảnh, âm thanh và video. Theo Reuters, công ty cũng đang xây dựng một AI có khả năng suy luận nâng cao vượt trội hơn khả năng của GPT 4.0 để tiến đến mô hình AI tổng quát AG. Dự án có tên nội bộ là Strawberry là phần mở rộng của dự án bí ẩn Q trước đó, hứa hẹn có thể thể hiện phản ứng và suy luận giống người. Bên cạnh vấn đề tài chính, OpenAI còn đối mặt với những thách thức về mặt quản lý. Công ty hiện bị Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch Mỹ đưa vào tầm ngắm do liên quan đến các cáo buộc về thỏa thuận đầu tư ngầm trái luật. Ngày 23 tháng 7, các nhà lập pháp Mỹ cũng gửi thư cho CEO Sam Altman, bày tỏ mối quan ngại về các tiêu chuẩn an toàn và hoạt động tuyển dụng của OpenAI. Theo Washington Post, OpenAI ra mắt SearchGPT để thách thức Google. Nhóm được Microsoft hậu thuẫn tiết lộ công cụ tìm kiếm nguyên mẫu nhắm mục tiêu vào hoạt động kinh doanh tìm kiếm trị giá 175 tỷ đô la Mỹ mỗi năm của đối thủ. OpenAI đang tung ra một công cụ tìm kiếm trực tuyến nhằm thách thức trực tiếp Google, mở ra một mặt trận mới trong cuộc đua của ngành công nghệ nhằm thương mại hóa những tiến bộ trong trí tuệ nhân tạo tổng hợp. Sản phẩm thử nghiệm được gọi là SearchGPT, ban đầu sẽ chỉ có sẵn cho một nhóm nhỏ người dùng, sau đó công ty có trụ sở tại San Francisco sẽ mở danh sách chờ 10.000 người để thử nghiệm dịch vụ vào thứ Năm. Sản phẩm này khác biệt về mặt hình ảnh so với ChatGPT vì nó không chỉ tạo ra một câu trả lời duy nhất bằng cách cung cấp một loạt các liên kết tương tự như một công cụ tìm kiếm, cho phép người dùng nhấp qua các trang web bên ngoài. SearchGPT được phát triển dựa trên phản hồi từ các nhà xuất bản mà OpenAI gần đây đã ký thỏa thuận, bao gồm News Corp, Axel Springer và Financial Times. OpenAI được hỗ trợ với khoản đầu tư 13 tỷ đô la Mỹ từ Microsoft, đối thủ lớn nhất của Google về AI trong những năm gần đây, nhằm mục đích cuối cùng là tích hợp lại các tính năng tìm kiếm AI vào chatbot hàng đầu của mình. Động thái này là nỗ lực mới nhất của OpenAI. Công ty đã dẫn đầu trong cuộc đua ban đầu nhằm xây dựng chatbot AI mạnh mẽ để cạnh tranh với Google. Công ty đã thống trị tìm kiếm trực tuyến trong 2 thập kỷ qua. Sự trỗi dậy của AI sáng tạo và cuộc chiến về tương lai của thị trường tìm kiếm có thể thay đổi quỹ đạo của cả hai công ty, khi Google tìm cách bảo vệ tỷ suất lợi nhuận của mình, trong khi OpenAI săn lùng các nguồn doanh thu mới.
Gã khổng lồ tìm kiếm doanh thu 175 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái, trị giá hơn một nửa tổng doanh thu của họ. Những tiến bộ trong AI đã mở rộng cho các đối thủ cạnh tranh bao gồm Perplexity, một công ty khởi nghiệp 2 năm tuổi tự nhận mình là công cụ trả lời, đã đạt mức định giá là 1 tỷ đô la. Google đã chậm chạp trong việc chuyển hướng công cụ tìm kiếm của mình sang AI tổng quát, nhưng vào tháng 5, người dùng Hoa Kỳ đã bắt đầu thấy tổng quan về AI. Một câu trả lời tóm tắt ngắn gọn do AI tạo ra cho các truy vấn. Ở đâu nhiều kết quả tìm kiếm phổ biến, theo sau là có thể nhấp vào liên kết xen kẽ với các quảng cáo ở phía dưới. Những loại kết quả tìm kiếm này bao gồm ảnh chụp nhanh do AI cung cấp, khiến Google tốn kém hơn trong việc cung cấp các phản hồi truyền thống, vì AI tổng hợp tiêu thụ nhiều tài nguyên máy tính hơn. Đối với OpenAI, thách thức lớn với tìm kiếm do AI tạo ra cho đến nay là các chatbot như là GPT, có xu hướng phản hồi không chính xác hoặc gây ảo giác về các sự kiện, con số và tài liệu tham khảo. Điều này một phần là do các mô hình rất phức tạp làm nên nền tảng cho chatbot được đào tạo để được dự đoán các mẫu ngôn ngữ, chứ không phải là thu thập thông tin, lập chỉ mục và hiển thị thông tin trên trang web như các công cụ tìm kiếm truyền thống. SearchGPT sẽ cung cấp thông tin cập nhật từ web, đồng thời cung cấp các liên kết rõ ràng đến các nguồn có liên quan. Theo OpenAI, công ty tìm kiếm mới sẽ có thể truy cập các trang web ngay cả khi họ đã chọn không tham gia đào tạo công cụ AI tổng hợp của OpenAI, chẳng hạn như là ChatGPT. Apple Maps chính thức có mặt trên web. Phiên bản beta công khai của Apple Maps trên web đã chính thức ra mắt vào ngày 24 tháng 7, cho phép người dùng trên toàn thế giới có thể truy cập trực tuyến ngay từ bây giờ. Với người dùng PC Windows, dịch vụ làm việc với các trình duyệt Microsoft Edge và Google Chrome, trong khi người dùng Mac và iPad có thể làm việc với trình duyệt Safari, Microsoft Edge và Google Chrome. Ngoài ra, tình trạng có sẵn cũng khác nhau tùy theo khu vực. Theo ghi chú được Apple nêu trên trang web, Apple Maps hiện chỉ có sẵn bằng tiếng Anh, nhưng cho biết sẽ sớm mở rộng sự hỗ trợ cho các trình duyệt thiết bị và ngôn ngữ bổ sung trong tương lai. Cũng theo mô tả, người dùng có thể làm hầu như mọi thứ trên Apple Maps ngay trên phiên bản web, bao gồm nhận chỉ đường lái xe, đi bộ đến đích, tìm nhà hàng, điểm phát Wi-Fi, đặt đồ ăn trực tiếp từ địa điểm của Maps, cũng như là duyệt qua hướng dẫn được lựa chọn tại các thành phố trên khắp thế giới. Vì đây chỉ là bản beta, nên nhiều tính năng hơn sẽ được thêm vào khi Apple hoàn thiện phát hành cuối cùng trong tương lai. Ví dụ, Apple cho biết tính năng Look Around có sẵn trong những tháng tới, cho phép người dùng xem chế độ xem toàn cảnh 360 độ của một số địa điểm. Apple cũng đang cung cấp cho tất cả các nhà phát triển khả năng liên kết Apple Maps trên trang web để người dùng của họ có thể nhận chỉ đường lái xe, xem thông tin chi tiết về địa điểm. Việc triển khai Apple Maps trên web được xem là một trong những thay đổi thú vị của Apple trong 5 năm, cho phép người dùng không còn phải phụ thuộc quá nhiều vào Google Maps như hiện nay. Paris nỗ lực kiểm soát chuột trước Olympic. Paris nêu các biện pháp kiểm soát chuột tại các địa điểm tổ chức Olympic 2024, bao gồm loại bỏ rác là thức ăn thừa, chặn cống rãnh. Người dân thủ đô Pháp từ lâu đã quen với những đàn chuột trên đường phố, nhưng loại gặm nhấm này có thể sẽ trở thành nỗi xấu hổ lớn khi Paris đăng cai Olympics 2024. Đàn chuột ở Paris từ lâu nổi tiếng trong văn học Pháp là điều gây tranh cãi ở thủ đô khi nhắc đến vấn đề vệ sinh. Năm 2023, nhân viên vệ sinh Paris đã tiến hành cuộc đình công kéo dài 3 tuần, khiến thành phố chìm trong hàng nghìn tấn rác không được thu gom. Các nhân viên vệ sinh sẽ được thêm 2.000 đô la Mỹ để làm việc trong thời gian Paris tổ chức Olympic. Các công ty vệ sinh tư nhân cũng sẽ tăng nỗ lực dọn dẹp giữa cảnh quan thành phố. Olympic sẽ chứng minh rằng không có chuyện thường xuyên gặp nhiều chuột ở Paris, Phó thị trưởng Anthony Goulot, quan chức phụ trách rác thải ở thành phố cho biết.
8 lợi ích sức khỏe từ trái anh đào. Trái anh đào giàu chất dinh dưỡng, chứa nhiều chất chống oxy hóa, đặc biệt là anthocyanin và quercetin. Những hợp chất này chống lại stress oxy hóa và viêm nhiễm, có khả năng làm giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính. Một nghiên cứu cho thấy quả anh đào chua có nồng độ tổng hợp chất phenolic cao hơn, trong khi quả anh đào ngọt chứa nhiều anthocyanin hơn. Dưới đây là những lợi ích sức khỏe từ trái anh đào. Thứ nhất là giàu chất chống oxy hóa. Trái anh đào giàu chất dinh dưỡng, chứa nhiều chất chống oxy hóa, đặc biệt là anthocyanin và quercetin. Những hợp chất này giúp chống lại stress oxy hóa và viêm nhiễm, có khả năng làm giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính. Một số nghiên cứu cho thấy quả anh đào chua có nồng độ tổng hợp chất phenolic cao hơn, trong khi quả anh đào ngọt chứa nhiều anthocyanin hơn. Thêm trái anh đào vào thực đơn có thể bảo vệ chống lại tổn thương tế bào và tăng cường sức khỏe tổng thể. Theo một đánh giá năm 2018 trên tạp chí Nutrients, đặc biệt là anh đào chua là chất chống oxy hóa mạnh với nồng độ tổng hợp chất phenolic cao hơn. Thứ hai là giúp ngủ ngon. Hàm lượng melatonin trong trái anh đào chua có thể giúp cải thiện chất lượng và thời gian ngủ. Melatonin, một loại hormone điều chỉnh chu kỳ ngủ thức, và quả anh đào chua cung cấp nguồn tự nhiên của hợp chất thúc đẩy giấc ngủ này. Các nghiên cứu cho thấy melatonin trong nước ép anh đào chua có thể giúp trị chứng mất ngủ và thậm chí cải thiện tâm trạng. Thứ ba là giảm viêm. Nghiên cứu cho thấy anthocyanin có trong trái anh đào đặc biệt hiệu quả trong việc giảm các dấu hiệu viêm trong cơ thể. Các nghiên cứu khác cho thấy rằng tiêu thụ anh đào thường xuyên có thể hỗ trợ sức khỏe khớp và giảm bớt sự khó chịu liên quan đến tình trạng viêm. Thứ tư là hỗ trợ phục hồi cơ bắp. Theo một nghiên cứu vào năm 2019, chất chống oxy hóa trong trái anh đào chua có thể cải thiện khả năng phục hồi sau khi tập thể dục, đặc biệt là ở phụ nữ. Đây là tin tuyệt vời cho các vận động viên và những người đam mê thể dục. Những người có thể thấy rằng việc kết hợp anh đào vào chế độ ăn uống của họ giúp giảm đau nhức sau khi tập luyện. Đặc tính chống oxy hóa mạnh mẽ của nước ép anh đào có tác dụng độc đáo trong việc cải thiện tình trạng viêm do tập thể dục, giảm tổn thương và thúc đẩy phục hồi. Thứ năm là tăng cường sức khỏe đường ruột. Một đánh giá vào năm 2018 cho thấy tiêu thụ anh đào có thể làm giảm nguy cơ mắc một số bệnh viêm mãn tính, bao gồm viêm khớp, bệnh tim mạch, tiểu đường và ung thư. Thứ sáu là tăng cường miễn dịch. Trái anh đào là nguồn cung cấp vitamin C tuyệt vời. Đây là một chất dinh dưỡng và chất chống oxy hóa cần thiết để duy trì sức khỏe miễn dịch tốt. Một cốc trái anh đào bỏ hạt đáp ứng được 25% lượng vitamin C cần thiết hàng ngày, hỗ trợ hệ thống miễn dịch khỏe mạnh. Vitamin C giúp ngăn ngừa bệnh tật, nhiễm trùng và giúp thúc đẩy sản xuất tế bào bạch cầu. Thứ bảy là cải thiện tiêu hóa. Trái anh đào là nguồn cung cấp chất xơ dồi dào. Mỗi cốc anh đào cung cấp 3 gam chất xơ. Chất xơ hỗ trợ duy trì tiêu hóa khỏe mạnh và giúp điều hòa nhu động ruột, ngăn ngừa táo bón và hỗ trợ hệ vi sinh vật. Ngoài ra, hàm lượng chất xơ trong trái anh đào có thể hỗ trợ vi sinh vật của bạn bằng cách tạo ra môi trường đường ruột cân bằng, theo một nghiên cứu của năm 2018 trên PearJ. Thứ 8 là hỗ trợ giảm cân. Trái anh đào giàu nước và chất xơ là món ăn nhẹ tuyệt vời để giảm cân. Thay vào đó, vị ngọt tự nhiên của anh đào có thể thỏa mãn cơn thèm ăn mà không làm tăng calo. Một trái anh đào đỏ bỏ hạt chỉ có khoảng 85 calo, 8 gam chất xơ và nhiều nước, rất tuyệt vời cho những người thích đồ ngọt nhưng đang muốn giảm cân. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Canada và Thế giới của kênh Culture Channel. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi, và quý vị đừng quên nhấn nút đăng ký, chia sẻ và để lại bình luận ở phía dưới video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin cập nhật nhanh nhất và mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.